cũng lâu quá rồi cũng không ăn khoai lang chiên. Rồi thì nước nước nữa, bột gì cũng được nữa. Cho nó bột miếng chút đi để pha vô trộn chiên. Mình để pha vô coi chừng nào đặc chừng đổ nước thì để pha vô. Trộn ở đây, trộn lên chiên. Rồi em bắt chảo lên để em đổ dầu vô em chiên khoai. Chảo nóng cho dầu. Em cho khoai. Khoai vàng, rất khoai vàng. Xong rồi em mời cả nhà cùng ăn khoai với em nha. Mời cả nhà cả nhà. Giòn, ngon cả nhà. Ngọt lẩu luôn.